Đây là đội hình mới của Manchester City. Hôm nay chúng ta sẽ có cơ hội theo dõi họ thi đấu. Trận đấu này sẽ do tôi cùng anh bạn đồng nghiệp đây đảm nhận mang đến cho các bạn. Xin chào các bạn, hy vọng đây sẽ là một trận đấu rất hay. Esiang kiểm tra cho hàng phòng thủ của đội bóng vậy. Đường chuyền được thực hiện chính xác. Ibrahimovic. Anh ấy quá may mắn. Tôi đang nghĩ anh ấy hoảng hốt đến mức chẳng làm được gì. Nhưng cuối cùng anh ấy vẫn phá được bóng ra rồi kìa. Ronaldo. Daniele De Rossi chặn được bóng. Vieira hiện tại thì đã có thể phối hợp với đồng đội rồi. Anh ấy xử lý bóng vụng về quá, anh ấy chỉ cố đưa bóng ra ngoài thôi. Vâng, đó là lãng phí quyền lực bóng. Liệu có chắc là ngay lúc này hay không? Hậu vệ đã cản phá bóng thành công. Vieira. Esiang. Manchester City đã cố gắng thể hiện thắng trong trận đấu này và họ biết họ phải chiến đấu hết sức để có được kết quả đó. Mario Mandzukic ba cầu thủ đã phạm sai lầm sau vậy đá để anh ấy rất cố gắng. Dường như anh ấy đã không có lỗi gì nhưng trận đấu trọng tài vẫn đã giơ cờ báo hiệu Đã có lỗi việt vị trong tình huống này. Chúng ta có thể thấy rõ điều đó ở vị trí nhận bóng của cầu thủ đó sẽ có một quả đá phạt lên. Biết nhưng trận vị đó rất khó để đưa ra quyết định như vậy đấy. Schweinsteiger. Marcelo. Mario Mandzukic. Ronaldo. Bây giờ hỗ trợ đặt đến từ phía trái anh ấy. Nếu vẫn là cả bóng chứ. Vâng, trọng tài chọn quả đá phạt và tôi nghĩ rằng mọi người sẽ có thêm quyết định khác nữa. Không còn nghi ngờ gì nữa. Một chiếc thẻ vàng. Đã 45 phút trôi qua mà không thể nào có thể phá vỡ cú trận cân bằng này. Vâng, họ cần phải làm một điều gì đó. Manchester City đang chuyển trọng tài thổi còi để giao bóng bắt đầu hiệp 2. Đâm sức dưới là kỹ năng bắt bóng cực tốt trong tình huống vừa rồi và thủ môn này có cả hai thứ đó. Vieira. Làm mất quyền kiểm soát bóng. Tôi không biết theo tôi nó không giống với mình. Tôi nghĩ là một trọng tài trong trận này. Tôi không biết về anh, tôi là tôi có nghiên cứu lại tất cả biết đấy, nhưng tôi nghĩ
Khi bị đuối sức thì người ta rất dễ bị dính chấn thương. Pepe, Vieira. Đồng đội đang ở xung quanh và hỗ trợ người khá tốt. Chuyền rất đẹp, gần như thành công. Bóng được pha cản rất tốt. Đó là sự lãng phí các quyền của sự tốt. Anh ấy đang nhận được sự trợ giúp từ đội. Đó là pha bóng của Marcelo, Ibrahimovic, Julian Henry. Cơ hội đã đây rồi. Esiang. Các đội tập trung vào khu vực cầu môn để pha bóng vào. Trong pha di chuyển này, hàng hậu vệ dường như không kiên định, xử lý rất vụng về. Thủ môn có thể chặn được pha bóng ấy. sau một pha cứu bóng như vậy, cả hai đội cần phải cố gắng hơn để có thể ghi được bàn thắng. Đây là một trận đấu lớn, cả hai đội cũng đang hòa nhau. Rossi là kiệt sức rồi. Với trận đấu, Esiang phải nhanh hơn. Thời gian đang trôi qua, trận đấu chỉ còn lại 4 phút. Cầu thủ này đang cần được chăm sóc, anh ta đang rất đau. Tôi nghĩ anh ấy cần phải được ra sân sớm để điều trị. Ronaldo. Vieira. Một pha di chuyển tốt để hỗ trợ cầu thủ kiểm soát bóng tốt. Mario Mandzukic. Tiếng còi kết thúc trận đấu đã chính thức vang lên và chúng ta đang tiến đến hiệp phụ. Vâng, hai đội đang được huấn luyện viên dặn dò trước khi bước vào hiệp phụ. Julian Henry, giờ thì anh ấy đang nhận được sự hỗ trợ từ đồng đội của mình. Một pha bóng trả về cho anh ấy. Mario Mandzukic. Vâng, chấn thương là điều có thể thấy trước trong những trận đấu gay cấn như thế này. Mọi pha bóng đều có phải những pha truy cản quyết liệt. Vâng, chúng ta cũng sắp hết giờ rồi. Cũng bằng chấn thương này cũng không ảnh hưởng đến cục diện của trận đấu đâu. Hỗ trợ tốt quá. Đó là một pha phối hợp tấn công hai điều. Rossi. Ibrahimovic. Pha bóng rất mạnh và hơi do dự. Tiếp tục. Schweinsteiger. Angel Di Maria. Bóng được trả về cho Ronaldo. Andres Iniesta chặn được bóng. Vậy là cả hai đội chuẩn bị cho hiệp phụ thứ hai và nếu như họ không thể phân định thắng thua thì chắc chắn sẽ là đòn đá phạt đền trực tiếp. Cả hai đội sẽ dốc sức vào 15 phút cuối cùng của hiệp phụ thứ hai, tôi chắc chắn như vậy. Toni Kroos. Thierry Henry. Có vẻ vây quanh lấy người đang giữ bóng, trong khi đó một hoặc hai cầu thủ khác đã trở về để cố bảo vệ thủ môn điện. Chắc chắn với quyết định của mình. Lần này anh ta đã làm chủ được bóng. Tôi rất cảm phục thủ môn. Anh ấy đã có những pha cứu bóng rất tốt. Vâng, thủ môn, anh ta rất dũng cảm lao ra và đối mặt với cầu thủ của bạn. Tôi thường không muốn nhìn thấy mỗi khi thủ môn nóng vội lao ra như vậy. Anh ta đã làm rất tốt. Rossi. Vâng, họ đã di chuyển vào đến khu vực trung thành. Angel Di Maria. Mario Mandzukic. Đó là một tin xấu dành cho họ khi trận đấu sắp kết thúc. Họ phải tiến hành thay người ngay bây giờ. Đó là điều không thể tránh khỏi. Huấn luyện viên của họ sẽ có quyết định như thế nào đây? Khó cho anh ấy. Cách cuối cùng để chúng ta có thể phân định thắng thua trong giờ phút này chỉ có thể là loạt sút lưng lưu. Vâng, người thực hiện cú đá phạt đền đầu tiên đá vào vị trí. Một cú bắn bóng thẳng về phía góc cao khung thành.
ta đã đánh lừa được thủ môn trong pha bóng vừa xong. Thủ môn đã đoán đúng hướng và cản được bóng. Ghi bàn rồi. Đó là một pha cản bóng bằng tay rất mạnh của thủ môn. Bóng như thổi bay cả mảnh lưới. Thực hiện pha bóng rất tốt. Cầu thủ này đang bước lên rất thận trọng. Đây là pha đá phạt đền quyết định. Dù rất khó khăn nhưng cuối cùng thì anh ta cũng đã cản phá được. Hoàn toàn không có chút lúng túng trong cú đá phạt đền này. Đây là cơ hội để cầu thủ này trở thành anh hùng của đội bóng trong loạt sút luân lưu. Đã dừng được bóng lại rồi. Anh ta giữ bình tĩnh rất tốt. Thủ môn đã cứu được bóng rồi. Tất cả các cầu thủ đang lao về phía thủ môn chờ bóng bật ra kìa. Vâng, anh ta đã đoán chính xác trong tình huống vừa xong. Một trận đấu tuyệt vời. Xin cảm ơn anh. Hãy cùng tôi gửi lời chào tạm biệt đến tất cả mọi người nào.